Chuyển cảnh. Dưới ánh trăng nhợt nhạt phủ lên bức tường cũ kỹ của căn nhà hoang, bóng đêm như răng tấm màn u tối, nhuốm màu rùng rợn. Một thanh niên với mái tóc bạch kim ẩn dưới lớp áo đen trùm đầu, lặng lẽ tiến vào. Đôi mắt sắc lạnh ánh lên trong bóng tối. Hắn, một tay trộm vặt, đã để mắt đến căn nhà này cả tháng, nhưng không thấy bóng dáng chủ nhân trở về. Cứ như thể nó đã bị bỏ hoang. Dù căn nhà có vẻ tồi tàn và lụp xụp, nhưng chính điều đó khiến hắn dễ dàng đột nhập qua ô cửa sổ lỏng lẻo. Hầy, chắc cũng chẳng có gì đáng giá để trông đâu, nhưng thử vận may chút xem. Hắn lẩm bẩm, thở dài ngao ngán rồi bắt đầu lục lọi khắp gian phòng bụi bặm. Bỗng nhiên, trong một góc tủ tối om, hắn phát hiện ra một chiếc vali cũ kỹ. Ngay khi mở vali, hắn sững sờ, suýt bật thốt lên, vãi chưởng, một núi tiền. Chiếc vali bật tung, từng xấp tiền rơi vương vãi khắp nơi. Hắn vội cầm một tờ lên săm soi, nheo mắt kiểm tra từng chi tiết. Là tiền thật. Nhưng rồi hắn tự hỏi, trong căn nhà tồi tàn này, sao lại xuất hiện một chiếc vali đầy tiền như thế? Không lẽ đây là nơi ẩn náu của một tên tội phạm khét tiếng? Thoáng chút lo lắng nhưng đã gạt bỏ nghi ngại, mà thôi. Dù sao ta cũng là trộm mà, so với tội phạm thì cũng chẳng khác nhau là mấy. Rồi vội vàng thu hết tiền vào lại chiếc vali. Đúng lúc đó, ánh mắt hắn lại bị một tấm thẻ màu đen đặt lặng lẽ trên kệ góc phòng thu hút. Trên bề mặt tấm thẻ là hình ảnh của tử thần, nụ cười ngạo nghễ, đậm chất trào phúng. Như có ma lực cuốn hút, hắn bước tới, tay run rẩy cầm lấy tấm thẻ. Ngay khi chạm vào, một dòng điện tê dại lan tỏa khắp cơ thể hắn, chạy thẳng lên đại não, khiến ý thức như bị tê liệt. Một cảm giác rô mốt đến lạ thường, đầy kích thích. Hắn cảm nhận một sức mạnh khủng khiếp, một ham muốn quyền lực vô hạn, chỉ còn đọng lại 4 chữ bá chủ thế giới vang vọng trong thần thức. Bá chủ thế giới. Mắt hắn đột nhiên đỏ ngầu, ngập tràn sát khí và dục vọng. Hắn cười, đôi môi nhếch lên đầy man rợ. Nhưng rồi như tỉnh mộng, hắn giật mình, vội buông tấm thẻ. Tâm trí chưa kịp ổn định, từ phía ngoài, bà hàng xóm bẽn lẽn chuẩn bị đi tiểu tiện, bỗng nhiên trông thấy cửa sổ nhà bên hắt ra ánh sáng lập lòe. Mấy tháng nay chủ nhà đi vắng, vậy mà giờ lại thấy bóng một kẻ tóc trắng đáng nghi đứng trong phòng, đang hì hục lượm nhặt tiền. Không nghi ngờ gì, tên này đích thị là một tên trộm, liền hô hoán, bớ người ta, có trộm. Tên trộm giật mình quay lại, thầm rủa, đậu xanh, bị phát hiện rồi. Hắn lao tới với ý định khống chế bà ta trước khi có người nghe thấy. Nhưng vừa giơ tay ra, bàn tay hắn đột ngột biến thành tay quỷ đỏ rực, dài ra, và vươn đến bịt chặt miệng bà hàng xóm. Hắn ngơ ngác, không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Dòng máu nóng rực trong người như muốn đẩy hắn vào cơn điên cuồng. Hắn vội thu tay lại, khiến bà hàng xóm bị lực kéo mạnh như lò xo, văng vào vách tường với một tiếng va chạm đau đớn. Thân thể bà đập mạnh, thương tích đầy mình. Bà hét lên trong cơn đau, giọng nói chứa đầy sự căm phẫn, quái vật đáng chết. Dù có chết, bà đây cũng sẽ không tha cho mày. Bà ta bất thần bật người dậy, cắn sâu vào chân hắn một cú đau điếng, máu từ vết thương phun ra thành dòng. Mẹ kiếp, cái con mẹ điên này, có buông ra không thì bảo. Hắn rít lên, mắt hắn dần đổi sang màu đỏ, chân cũng hóa quỷ, gạt mạnh khiến bà ta văng vào tường lần nữa, làm cả căn nhà rung chuyển, một mảng trần nhà đổ sập xuống. Tiếng động quá lớn khiến đám hàng xóm quanh đó bắt đầu xôn xao kéo đến. Hắn hiểu mình không thể ở lại đây thêm giây nào nữa, vội tập trung dòng sức mạnh kỳ dị trong cơ thể. Chỉ trong thoáng chốc, toàn thân hắn hóa thành một con quỷ đỏ với mái tóc bạch kim, phá tung nóc nhà mà bay ra ngoài, biến mất trong bóng đêm đen kịt. Giữa đám hỗn loạn, hàng xóm đã vây kín căn nhà đổ nát. Một người đàn ông trung niên vội chạy đến, phát hiện bà hàng xóm nằm bất tỉnh, thân thể be bét máu. Mau gọi cứu thương, nhanh lên! Tiếng hét vang lên, mọi người nháo nhác, chạy đi tìm điện thoại. Trong lúc ai nấy đang hỗn loạn tìm cách cứu giúp, một tiếng động nhỏ vang lên. Bà hàng xóm bỗng bật dậy, đôi mắt đỏ rực, làn da biến dạng, móng tay dài sắc bén. Bà bật ra một tiếng cười khan đầy u ám, rồi với tốc độ kinh hoàng, nhào tới người đàn ông trung niên, móng vuốt xé toạc ngực ông ta. Máu thịt văng tung tóe, hòa lẫn vào màn đêm kinh dị. Những người khác cũng chung số phận, tất cả đều nằm gọn dưới chân bà ta, không một ai sống sót. Bà ta táo bạo cúi xuống từng thi thể, uống sạch máu của họ một cách ghê rợn, như một con thú hoang khát mồi trong đêm tối. Thỏa mãn cơn khát, bà ta phóng vút đi, bóng hình quái dị ấy nhanh chóng biến mất vào con hẻm vắng. Trong cơn mê man, Trần Du Du từ từ tỉnh lại, thấy mình đang nằm trong bệnh viện, chưa kịp hiểu đầu đuôi gì thì nữ y tá xinh đẹp đã bước đến, nhỏ nhẹ thốt lên, ồ, nhóc tỉnh lại rồi à? Vì không tìm thấy người nhà của Trần Du Du, bệnh viện đã sắp xếp để cô y tá này chăm sóc anh suốt đêm. Cô ân cần trao cho cậu bệnh án và nhẹ rơi lệ, hu hu, thật tội nghiệp em quá. Mới từng này tuổi mà đã mắc bệnh hiểm nghèo. Trần Du Du đón lấy bệnh án với vẻ thắc mắc, liếc nhanh qua các dòng chữ,
rồi chết lặng khi đọc thấy suy thận mạn giai đoạn cuối. Dưới chẩn đoán còn có mục đăng ký chạy thận hoặc ghép thận, kèm theo là một con số phí khổng lồ khiến anh ta như chết đứng lần nữa. Từ ngày phải gồng mình với cuộc sống, phải tiết kiệm từng xu để sống sót, anh đã không còn nhiều tiền tiết kiệm. Làm sao có thể cứu vãn tình hình đây? Nữ y tá ngập ngừng hỏi, em có người thân nào có thể liên hệ không? Trần Du Du lắc đầu, từ chối cả việc chạy thận. Rồi như sực nhớ, cậu hấp tấp bảo cô làm thủ tục xuất viện ngay. Nữ y tá sửng sốt, hả? Nhóc vừa mới tỉnh dậy mà. Nhưng thấy vẻ gấp gáp của Du Du, cô đành dẫn anh đến quầy để hoàn tất thủ tục. Cũng may là thẻ bảo hiểm thân thể còn có tác dụng, nên anh ta đã tiết kiệm được phần nào chi phí. Anh tự nhủ, mình phải nhanh chóng rời khỏi cái bệnh viện tiêu tiền như nước này, càng sớm càng tốt mới được. Đang đi dọc hành lang, Du Du nghe thấy tiếng khóc thảm thiết phát ra từ phòng kế bên. Lén liếc vào, anh ta nhìn thấy một gia đình đang gào khóc bên giường bệnh, nơi cậu nhóc tóc vàng người đã bị anh ta cho bay cái lưỡi, thế mà vẫn còn sống. Du Du thoáng cảm thấy chút ghen tị. Giá mà mình cũng có gia đình thì tốt biết bao, giá mà... Bất chợt những ký ức cay nghiệt về thời thơ ấu lại ùa về. Người bố nuôi, mày phải tìm cho ra cây tre chăm đốt thì tao mới cho tiền tiêu vặt. Bà mẹ nuôi, khôn hồn thì nhanh chóng nhặt số gạo trộn lẫn với số thóc này ra thành 2 thúng. Làm xong thì mới được đi chơi. Cảm thấy cuộc đời của mình như cô tấm bất hạnh, Du Du lắc đầu dẹp bay ý định có gia đình. Rồi một suy nghĩ thoáng qua, có nên diệt nốt nó luôn không nhỉ? Nhưng anh vội xua đi. Mau chóng rời khỏi bệnh viện, Du Du tự nhủ, thôi thì nó sống được, coi như là duyên số trời định. Anh ta tự hỏi sao bản thân lại sở hữu cái năng lực giết người chỉ bằng suy nghĩ. Tưởng chừng cuộc sống sau này sẽ có sự khởi sắc, nhưng chờ đợi anh chỉ là căn bệnh nan y này. Hai si. 1 tháng, chỉ 1 tháng nữa thôi. Lẽ nào mình phải bỏ mạng ở cái tuổi 18 này sao? Ánh trăng chiếu rọi khắp các nẻo đường, làm nổi bật sự cô đơn giữa đêm. Anh ngước mắt nhìn lên trời. Đột nhiên, giữa ánh trăng sáng tỏ, một sinh vật lướt qua như một bóng ma. Chưa kịp định thần, con quỷ đỏ đã bất ngờ lao đến. Du Du vội cúi người né tránh. Quay người lại, anh thấy một sinh vật quái dị, nửa người nửa quái. What the fuck? Lẽ nào mình còn chưa tỉnh ngủ? Lúc này, đã quá sợ hãi nhưng gương mặt vẫn không có bất kỳ phản ứng nào, vẫn lạnh lùng vô cảm. Anh cố gắng bước từng bước nặng nề để chạy trốn. Nữ quái vật chỉ nhe răng cười đầy man dợ, cùng với móng vuốt sắc nhọn, lập tức nhảy vồ tới, cào một nhát vào lưng Du Du khiến anh ta ngã nhào vào bãi rác trước mặt. Đến nước này thì anh ta không biết khóc hay cười đây. Anh ta tự hỏi, cái số phận này như thể đang trêu đùa anh vậy, còn chẳng cho anh có cơ hội để lựa chọn cái quan tài cho bản thân. Định nhắm mắt buông xuôi, nhưng trong thâm tâm lại nhớ đến kỹ năng giết người chỉ bằng suy nghĩ. Ngay lập tức, anh ta liếc mắt nhìn từng đường nét của quý bà quái dị trước mắt. Nhanh chóng đã nhớ được khuôn mặt và ngoại hình của bà ta. Tưởng tượng vô số mũi thương sắc nhọn đâm liên tục vào người bà ta. Suy nghĩ vừa dứt, quý bà quái vật bắt đầu nhận vô vàn sát thương, gào lên một tiếng thét giận người rồi toàn thân gục xuống, trở lại hình dáng bà hàng xóm. Du Du thở hổn hển, cảm giác như bản thân vừa thoát khỏi nanh vuốt của tử thần. Nhưng cơ thể đang bị thương trầm trọng, không có thời gian kiểm tra người đàn bà nằm bất động trước mắt. Cố hết sức lết cái thân hình đầy thương tích trở về nhà, băng bó vết thương, tạm thời thoát khỏi cơn nguy kịch. Bên này, thanh niên tóc trắng cũng đã thành công tẩu thoát đến một con hẻm vắng. Vui mừng sợ hãi lẫn lộn, nhìn lại diện mạo mới của bản thân mà không khỏi phấn khích, đầu mọc sừng, cơ thể đỏ rực. Sau đó, cố gắng bình tĩnh lại để thử xem bản thân có trở lại dạng người được không. Và rất may là có thể trở lại được dạng người. Hắn ta thở phào nhẹ nhõm rồi nhảy trên sáo lon ton trở về căn cứ của mình. Rồi hắn cũng phát hiện một ai đó nằm bất động phía trước. Tò mò, hắn đến gần kiểm tra và không khỏi ngớ người. Đệt mợ, là cái bà điên ở khu phố kế bên mà. Rõ ràng bà đã bị mình đánh bại ở đó, sao lại nhảy tới tận chỗ này? Còn chưa cho hắn kịp lốt não, ở phía xa, một anh bảo vệ gần đó cũng nghe thấy động tĩnh từ trước nên mang theo đèn pin tới đó kiểm tra. Ai ở đó? Nghe thấy có người, hắn sợ hãi bỏ chạy. Này, chờ đã, đừng chạy. Anh bảo vệ vội chạy đến và phát hiện người đàn bà nằm bất động. Sau đó, nhanh chóng gọi điện báo cảnh sát và xe cứu thương đến hiện trường. Hắn ta thở hổn hển chạy bạt mạng, không biết có phải hôm nay bước nhầm chân nào ra khỏi cửa, mà chuyện xui liên tục ập đến. Hắn vô tình dẫm phải đuôi của một con chó bạch dê, con chó la lên rồi dí hắn. Hắn hoảng loạn bỏ chạy, và con chó đã vồ thật mạnh, đớp vào mông hắn một mảng lớn. DKM, hổ không gầm, mày tưởng tao là Hello Kitty à? Hắn tức giận hét lên, rồi tiến vào trạng thái hóa quỷ, lần này mọc thêm cả cánh. Hắn quay người lại chuẩn bị đối phó với con chó đó. Nào ngờ con chó bạch dê sau khi cắn vào mông anh, cơ thể cũng bắt đầu đột biến, hóa thành cẩu ma, toàn thân bao bọc ngọn lửa kỳ lạ như chó địa ngục.
Anh ta ngớ người tự hỏi, nà ní, không phải chứ, tưởng đâu mình mới có được sức mạnh kỳ lạ này, đến ngay cả con chó cũng biết biến hình ư. Con chó ngay sau đó nhảy vào, anh ta định phòng thủ, nào ngờ nó lại không ngừng liếm mặt anh, vắt đuôi liên tục như thể xem anh là chủ. Nào nào, nhột nhột, đừng có liếm nữa. Toàn quân nghe lệnh, xông lên diệt hết lũ con người cho ta.